Gia đình Đan Mạch lạc trôi ở Việt Nam và gặp lại nhau theo một cách đẹp không ngờ. Xin chào cả nhà. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Blogger Việt Nam, nơi chúng ta cùng nhau khám phá những câu chuyện du lịch đầy cảm hứng, đậm chất Việt Nam và không thiếu những khoảnh khắc drama đỉnh của chóp. Hôm nay, mình sẽ kể lại một hành trình siêu đặc biệt của một gia đình Đan Mạch 15 người, được ghi lại bởi một vlogger nước ngoài khi họ đặt chân đến Việt Nam. Quê hương yêu dấu của chúng ta, nơi có lồng đèn Hội An, biển xanh Đà Nẵng và những món ăn khiến cả thế giới phải thốt lên ngon quên lối về. Một gia đình Đan Mạch gồm 15 thành viên, từ ông bà, bố mẹ cho tới các cháu nhỏ, quyết định thực hiện một chuyến đi lớn, bay nửa vòng trái đất để đoàn tụ tại Việt Nam trong 10 ngày. Mục tiêu rất rõ ràng, một kỳ nghỉ dưỡng trọn vẹn bên nhau, nắng ấm, biển xanh, đồ ăn ngon và thật nhiều tiếng cười. Thế nhưng, ngay từ phút đầu tiên tại sân bay, mọi thứ đã bắt đầu trật khỏi đường ray. Chuyến bay bị định vị nhầm là đã rơi trên hệ thống Flight Radar, khiến cả nhà hú vía. Villa 12.000 euro đặt trước cả tháng hóa ra là một căn biệt thự mục nát, tường bong tróc, bếp bẩn, hồ bơi thiếu gạch và hoàn toàn không có đồ nội thất như quảng cáo. Wi-Fi không tồn tại, hộp an toàn, tất cả đều hỏng. Chưa dừng lại ở đó, những ngày tiếp theo là chuỗi thử thách không hồi kết. Công viên giải trí trên đỉnh núi Bà Nà gần như đóng cửa toàn bộ. Đảo khỉ bị tư nhân hóa và không thể tiếp cận các bãi biển. Trời mưa rả rích suốt 48 giờ không ngừng ở Hội An. Và một chuyến trekking xuyên rừng sương mù tại vườn quốc gia Bạch Mã, nơi tài xế thì đi lạc, còn đường thì đầy rắn, vắt và những con dốc dựng đứng. Tưởng chừng như mọi thứ đã trở thành một thảm họa du lịch, nhưng chính trong cái hỗn loạn ấy, gia đình Đan Mạch lại tìm thấy điều quan trọng nhất, sự kết nối. Một bữa tối dài với đầy đủ 3 thế hệ bên nhau giữa phố cổ Hội An. Một lớp học nấu ăn khiến mẹ già 75 tuổi lần đầu tiên biết cách thái đu đủ xanh. Một tiệc sinh nhật bất ngờ dưới mưa, với tiếng nhạc sống vang lên giữa lòng Việt Nam. Và những cái ôm, những nụ cười, những cái nhìn không cần nói thành lời, chỉ có thể cảm nhận được khi tất cả cùng vượt qua thử thách. Đây không phải là một kỳ nghỉ kiểu resort êm đềm như trong brochure du lịch. Đây là một hành trình thực thụ, vừa hài hước, vừa bất tiện, vừa hỗn độn, nhưng cũng vô cùng đáng nhớ. Và có lẽ, đó mới chính là lý do khiến họ nói Hội An là bất ngờ đẹp nhất, còn Đà Nẵng là để kể lại cho vui. Hãy tưởng tượng bạn đang đứng ở sân bay Đà Nẵng, ánh nắng chan hòa, không khí miền Trung ấm áp, và bạn hồi hộp chờ cả đại gia đình từ Đan Mạch xa xôi đáp xuống. Anh chàng vlogger, người dẫn dắt câu chuyện này, đã theo dõi chuyến bay của gia đình mình trên Flight Radar, mắt dán vào màn hình như xem phim hành động. Nhưng, trời ơi, drama ập đến ngay từ phút đầu. Ứng dụng báo rằng máy bay bị chuyển hướng đến Singapore, và tệ hơn nữa, còn hiển thị thông tin nhầm rằng máy bay đã rơi. Cái gì thế này? Vlogger kể lại, giọng đầy hoảng loạn. Cả nhà tưởng chừng như chuyến đi đã kết thúc trước khi bắt đầu. May mắn thay, đó chỉ là một lỗi kỹ thuật. Gia đình 15 người, từ ông bà tóc bạc đến các cháu nhỏ líu lo, cuối cùng cũng đặt chân an toàn đến Đà Nẵng, sẵn sàng cho 10 ngày đầy ắp kỷ niệm. Nhưng, các bạn ơi, đó chỉ là màn khởi động cho chuỗi drama sắp tới. Villa sang chảnh hóa ra là một cơn ác mộng. Nhiệm vụ đầu tiên của vlogger là tìm một villa đủ lớn để chứa cả 15 người, một thử thách không hề dễ dàng ở Việt Nam, nơi các villa 7 phòng ngủ trở lên hiếm như vàng ròng. Sau nhiều ngày lùng sục trên mạng, anh chọn một villa được quảng cáo là hiện đại, sang trọng, nằm ngay sát bãi biển với giá 12.000 euro cho 10 ngày, tức 1.200 euro mỗi đêm, một con số khủng theo chuẩn Việt Nam. Nghe hấp dẫn quá, đúng không? Hình ảnh quảng cáo cho thấy một biệt thự lộng lẫy, hồ bơi lung linh, khu BBQ ngoài trời hoành tráng và wifi tốc độ cao. Đây chắc chắn sẽ là kỳ nghỉ trong mơ, vlogger hào hứng nghĩ. Nhưng, ôi không, thực tế lại như một cú tát thẳng mặt. Villa cũ kỹ, tường bong tróc, hồ bơi có gạch vỡ nguy hiểm, nhà bếp bẩn thỉu đến mức không thể nấu ăn. Đồ nội thất ngoài trời, không có. Wifi, tắt thở. Hộp an toàn, tất cả 7 cái đều hỏng. Khu vực nướng BBQ được quảng cáo hoành tráng ư. Chỉ là một góc sân trống rỗng, đầy cỏ dại. Tôi đã chọn cái gì thế này? Vlogger than thở, và mình chỉ muốn ôm anh ấy an ủi. Nhưng người Đan Mạch không dễ dàng bỏ cuộc. Anh nhanh chóng liên hệ với Airbnb, gửi ảnh chụp thực tế villa thảm họa này. May mắn thay, Airbnb đồng ý hoàn tiền cho 9 trên 10 ngày vì villa không đúng như quảng cáo. Vấn đề là, làm sao tìm được một chỗ ở mới cho 15 người trong thời gian ngắn? Đây là lúc tinh thần chiến đấu của gia đình Đan Mạch bùng nổ. Chỉ một ngày sau, họ tìm được 2 villa sát nhau, cũng nằm ngay bãi biển, với tổng cộng 10 phòng ngủ riêng biệt. Một villa cho người lớn, một villa cho trẻ con. Giá cả chỉ 4.000 euro cho cả hai,
một món hời không thể tin nổi so với 12.000 euro của villa đầu tiên. Đây mới là khởi đầu thực sự của kỳ nghỉ, vlogger reo lên và cả nhà bắt đầu hành trình khám phá Việt Nam. Hội An, thiên đường của lồng đèn, ẩm thực và tình thân. Chuyển sang villa mới, gia đình Đan Mạch chính thức bước vào chế độ nghỉ dưỡng. Hội An, phố cổ lộng lẫy với những con đường lồng đèn lung linh, dòng sông Hoài thơ mộng và không khí đậm chất Việt trở thành điểm đến đầu tiên khiến cả nhà mê mẩn. Họ đổ bộ vào các tiệm may nổi tiếng, nơi bạn có thể đặt may một bộ vest chỉn chu với giá khoảng 120 đô la Mỹ. Đây là những thợ may ấn tượng nhất tôi từng thấy, vlogger thốt lên, dù anh cũng cảnh báo rằng đừng cố mặc cả vì giá ở đây khá cứng. Các cháu nhỏ thì thích thú chọn những món quà lưu niệm như lồng đèn giấy, vòng tay thủ công và áo dài tí hon. Nhìn tụi nhỏ chọn đồ mà mình cũng muốn quay về tuổi thơ, vlogger cười lớn. Buổi tối ở Hội An là một điểm nhấn cảm xúc. Cả gia đình quây quần quanh một bàn dài, 3 thế hệ ngồi bên nhau, thưởng thức những món ăn Việt Nam ngon quên lối về. Từ phở thơm lừng với nước dùng trong veo, bún chả đậm đà kèm nước mắm chua ngọt, đến bánh xèo giòn rụm nóng hổi, tất cả đều được khen là tuyệt vời. Không khí ấm cúng, xa lạ với nhịp sống bận rộn ở Đan Mạch, khiến khoảnh khắc này trở nên đặc biệt. Xa quê hương, ngồi bên nhau giữa lòng Hội An, cảm giác thật khác, vlogger chia sẻ, và mình cũng cảm nhận được sự ấm áp qua từng lời kể. Các cháu nhỏ thì vừa ăn vừa trầm trồ, French fries ở Việt Nam ngon hơn ở nhà nữa, khiến cả nhà cười nghiêng ngả. Phái nữ của gia đình tham gia một lớp học nấu ăn ở Hội An, nơi họ tự tay làm món gỏi đu đủ xanh và salad xoài. Nguyên liệu tươi ngon, đầy màu sắc, đúng chuẩn Pinterest worthy. Rau thơm xanh mướt, xoài chín vàng ươm, tôm tươi rói và nước mắm pha khéo léo, tất cả tạo nên một bức tranh ẩm thực sống động. Lớp học không chỉ là nấu ăn, mà còn là cơ hội để cả nhà gắn kết, khám phá văn hóa Việt Nam qua từng thìa nước mắm. Sidak, đây là jackpot của ẩm thực Việt, vlogger reo lên, dùng từ địa phương khiến cả lớp cười vang. Rời Hội An, gia đình kéo nhau đến chợ đêm Sơn Trà ở Đà Nẵng, nơi mà hải sản tươi sống đỉnh của chóp. Tôm hùm khổng lồ, cua to như cái đĩa, thậm chí cả cá mập, bạn muốn gì cũng có. Họ còn phát hiện một nhà hàng với buffet tôm hùm không giới hạn, khiến cả nhà, đặc biệt là anh trai của vlogger, phát cuồng vì đồ ăn đường phố. Chưa bao giờ tôi thấy anh ấy ăn nhiều như thế, vlogger cười lớn, kể rằng anh trai mình đã ăn đến mức lo lắng về lần đi vệ sinh tiếp theo. Cha mẹ thì thử kem Việt Nam, gọi là Epic, một trải nghiệm đỉnh cao khác. Các cháu nhỏ thì thích thú với Coca không siro và nước dừa tươi, hét lên, ngon hơn ở Đan Mạch. Cả nhà còn xem một show diễn rồng đầy ấn tượng và tham gia lớp yoga Hatha 90 phút với một hướng dẫn viên địa phương tên Tùi. Không khí yên bình, thiên nhiên Hội An tuyệt đẹp với những cánh đồng xanh mướt, khiến mọi người như được refresh hoàn toàn. Đây là những gì chúng tôi cần sau bao drama, vlogger thốt lên. Một ngày, gia đình lên cáp treo dài nhất thế giới, 5.800m, để đến Bà Nà Hills, một công viên giải trí trên núi nổi tiếng. Hành trình cáp treo kéo dài 20 phút, lướt qua những đám mây dày đặc, mang đến cảm giác như đang bay giữa trời. Nhưng, ôi drama, thời tiết lạnh, sương mù dày đặc, tầm nhìn chỉ khoảng vài mét. Tệ hơn nữa, hầu hết các trò chơi đều đóng cửa, chỉ còn một khu vực nhỏ hoạt động. Cả nhà đã trả một khoản tiền lớn để vào, nên thất vọng là không tránh khỏi. Lẽ ra họ nên báo trước ở cổng, vlogger than thở, và mình hoàn toàn đồng cảm. Nhưng, người Đan Mạch có tinh thần lạc quan đáng nể. Họ tận dụng 4 phiếu đổi bia miễn phí mỗi người, biến chuyến đi thành một bữa tiệc bia khổng lồ. Tôi chưa bao giờ thấy anh uống bia mà, vlogger trêu anh trai, và cả nhà cười nghiêng ngả. Các cháu nhỏ thì thích thú chụp ảnh với những góc sống ảo ở Bà Nà, dù chỉ có Starbucks và vài quầy lưu niệm hoạt động. Chúng tôi đã biến một ngày thất bại thành một kỷ niệm đáng nhớ, vlogger nói, và mình chỉ muốn vỗ tay cho tinh thần tích cực này. Đào Khỉ và Ngũ Hành Sơn, tâm linh và phiêu lưu. Gia đình tiếp tục hành trình đến Đào Khỉ, nơi có tượng Phật Bà cao 67m, lớn nhất Việt Nam. Họ tìm hiểu về Phật giáo, chiếm 13% dân số Việt Nam, và các tín ngưỡng dân gian, với câu chuyện về bình nước tinh khiết trong tay Phật Bà tượng trưng cho sự chữa lành và từ bi. Nhưng, drama ập đến khi cả đảo bị các tập đoàn khách sạn tư nhân hóa. Đường lên đỉnh núi bị chặn, bãi biển thì tính phí cắt cổ, 90 đô la Mỹ một người chỉ để ăn trưa và tắm biển. Đây không phải là Việt Nam mà chúng tôi tưởng tượng, vlogger thở dài. Cả nhà đành quay về Đà Nẵng, tìm một nhà hàng ven biển tên Pablo Escobar Beach hay Esco Beach và thưởng thức pizza Việt Nam độc đáo, một món ăn lạ lùng nhưng lại rất ngon. Tại Ngũ Hành Sơn, gia đình khám phá các hang động từng là điểm quan sát của Việt Cộng trong chiến tranh. Không khí tâm linh,
Cảnh quan hùng vĩ với những khối đá cẩm thạch lấp lánh khiến mọi người trầm trồ. Một số thành viên leo lên đỉnh cao nhất, tận hưởng cảm giác như trong một bộ phim phiêu lưu. Đây là một nơi đặc biệt, bạn có thể cảm nhận được năng lượng, vlogger thốt lên. Các cháu nhỏ thì thích thú với những chú khỉ tinh nghịch, dù đôi lúc chúng khiến cả nhà hơi rùng mình vì trèo lên vai đòi đồ ăn. Vừa dễ thương vừa hơi creepy, một cô bé trong nhóm nói, và cả nhà cười vang. Bạch Mã, cuộc phiêu lưu National Lampoon. Chuyến đi đến vườn quốc gia Bạch Mã là đỉnh cao của drama. Hành trình dự kiến 2 tiếng kéo dài thành 3 tiếng vì tài xế đi lạc. Thời tiết sương mù dày đặc, tầm nhìn chỉ khoảng 5 mét, và tài xế thì lần đầu lái trên cung đường này, khiến cả nhà hồi hộp. Tôi thấy mặt tài xế xanh lè, vlogger cười lớn, kể rằng anh đã cố hướng dẫn tài xế phanh bằng động cơ để tránh phanh hỏng, nhưng tài xế dường như không hiểu khái niệm này. Bạch Mã nổi tiếng với lịch sử, từng là nơi người Pháp xây 130 villa để tránh nóng và cảnh quan tuyệt đẹp với các ngôi chùa ẩn, hang thiền và hầm chiến tranh. Gia đình đi qua một đường hầm dài 200 mét đầy nước, đối mặt với rắn, nhện và khỉ. Đây không phải chỗ dành cho người yếu tim, vlogger nói. Các cháu nhỏ thì hào hứng gọi tên Bạch Mã, nghĩa là ngựa trắng trong tiếng Việt, và tưởng tượng về một con ngựa thần thoại dẫn đường qua rừng. Tại một nhà hàng trên đỉnh núi, gia đình bất ngờ tìm thấy rượu vang đỏ sản xuất địa phương, một điều hiếm có ở Việt Nam. Bữa ăn diễn ra trong không khí lạnh giá do cửa sổ mở toang, và cả nhà phải mang theo giấy vệ sinh riêng vì nhà vệ sinh trên núi không thân thiện lắm. Sau đó, một nửa gia đình mạo hiểm trekking qua rừng sương mù để tìm thác nước cao 300 mét. Dù sương mù che khuất tầm nhìn, trải nghiệm này được ví như một bộ phim National Lampoon, hài hước, kịch tính và đầy cảm xúc. Tôi cảm thấy mình đang sống, vlogger hét lên sau khi suýt ngã 2 lần. Các thành viên khác thì vừa đi vừa đùa, chúng ta đang ở trong quân đội bây giờ. Hành trình xuống núi còn drama hơn khi mùi phanh xe bốc lên, báo hiệu nguy cơ phanh hỏng. Cả nhà phải dừng lại nhiều lần để hạ nhiệt phanh, nhưng vẫn giữ tinh thần vui vẻ. Chúng ta sẽ sống sót mà, đúng không? Họ cười lớn, và mình chỉ muốn vỗ tay cho tinh thần lạc quan này. Mưa lớn Hội An và mua sắm điên cuồng. Vào ngày thứ 6 hoặc 7, trời mưa rả rích suốt 48 giờ ở Hội An, được nhân viên khách sạn gọi đùa là mùa thời tiết. Không để thời tiết cản trở, cả nhà lao vào mua sắm quà lưu niệm. Vlogger đặt may 5 chiếc áo sơ mi tại một tiệm may ở Hội An, và các cháu nhỏ thì thích thú với những món đồ lưu niệm như lồng đèn giấy, vòng tay thủ công và mô hình thuyền thúng. Nhìn tụi nhỏ chọn đồ mà mình cũng muốn quay về tuổi thơ, vlogger nói, và mình hoàn toàn đồng cảm. Chuyến đi này được tổ chức để kỷ niệm sinh nhật lần thứ 75 của mẹ vlogger, người đã hào phóng mời cả gia đình đến Việt Nam. Tiệc sinh nhật diễn ra dưới mưa, với nhạc sống và không khí ấm cúng. Các cháu hát Happy Birthday, cả nhà cùng karaoke những bài hát như What is Love Got to Do With It, và mẹ thì rạng rỡ bên những người thân yêu. Đây là ngày dành cho mẹ, và mẹ xứng đáng, vlogger xúc động nói. Khoảnh khắc cả gia đình quây quần, cười đùa, khiến mình cũng muốn rơi nước mắt. Tôi không ngờ mình lại xúc động thế này khi chia tay mọi người, vlogger chia sẻ vào ngày cuối cùng. Tổng kết, chuyến đi này không hề êm đềm như một kỳ nghỉ resort. Nó là một chuỗi drama, từ villa xuống cấp, công viên đóng cửa, đảo bị tư nhân hóa, đến thời tiết xấu và những con đường lạc lối. Nhưng chính trong sự hỗn loạn ấy, gia đình Đan Mạch tìm thấy niềm vui, sự gắn kết và những kỷ niệm không thể nào quên. Hội An với lồng đèn lung linh và ẩm thực tuyệt vời trở thành bất ngờ đẹp nhất. Đà Nẵng, dù đôi khi hơi cũ và không như kỳ vọng, lại mang đến những câu chuyện hài hước để kể lại. Chúng tôi đã biến mọi thử thách thành niềm vui, vlogger nói, và mình chỉ muốn vỗ tay cho tinh thần lạc quan của họ. Các bạn thân mến, cuối video, vlogger kêu gọi khán giả gửi lời chúc sinh nhật cho mẹ mình, nhấn mạnh rằng mẹ là lý do chúng ta có mặt trên đời, hãy trân trọng họ. Mình cũng muốn nhắn nhủ các bạn, hãy dành thời gian cho gia đình, dù là một chuyến đi gần hay xa. Những khoảnh khắc bên nhau, dù hỗn loạn hay hoàn hảo, đều là những viên ngọc quý giá. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng mình trong câu chuyện dài này. Đừng quên nhấn like, subscribe và chia sẻ video nếu bạn thấy thú vị nhé. Hãy comment bên dưới, bạn nghĩ sao về hành trình của gia đình Đan Mạch? Và nếu bạn đưa gia đình đi du lịch Việt Nam, bạn sẽ chọn Hội An hay Đà Nẵng? Hẹn gặp lại ở video tiếp theo. Chúc cả nhà một ngày thật vui.